Đó luôn, cho ăn làm như mình dễ mực chứ không cho đứt cái khoảng nào hết trơn. Từ chỗ đó con tôm nó lớn rất là đều. Tạt thuốc á, giống tạt mồi. Dạ, mình tạt tạt Mồi mồi thì đó. mình đi, mình tạt. Thì không cần cho đứt khoảng anh hai, tại vì mấy con tôm nhỏ nó không có đi đâu hết trơn á. Làm như mình dễ vậy đó. Từ chỗ Rồi đó con nó tôm nó bám lớn rất vô, là đều. nó bám vô đều. Giống như nó ăn á. Nó ăn nó không có đi được tại vì con tôm mà nhỏ nhỏ đâu có đi. Thời gian sau là em đi nuôi xong người ta nhưng Không mà ăn nuôi đạt cứ tự nhiên là ý. do kỹ Tự thôi. nhiên Đó, uống từ chỗ được đó thì không thì ai nói gì đâu. xử lý là em xử lý kèm pH này em xử lý được hết, phần ngàn mặn là em xử lý được. Nó có màu quá này kia anh hai, nó anh hai biết mà. Biết biết rồi. Còn muốn thiếu đồ vậy là chỉ là có đi nuôi tôm phải không? Dạ có, rồi rồi cái nói nuôi bây giờ tôm biết công liền. nghiệp á. Mệt lắm. Tôi biết luôn, thì đưa cá cho tôm tôi Mình đi thua làm thôi, mấy thằng kia nó gia chạm rồi mới biết. Rồi vô. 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 Một hai ba vô. Chị năm, chị năm đó. Chị hai, chị hai. Chị hai. Một hai ba vô. Quên rồi, xin lỗi, quên rồi. Chị hai ok chị năm. Cùng đi cùng đi, đừng nhiêu được ai, đừng nghe ép chị. Mình cứ tự nhiên. Còn nóng quá ta. Từ từ anh mất anh ơi. Môi giật kìa. Từ từ anh hai. Từ từ ơi. Cho ngủ cái máy tắt nữa. Mình gấp ba nó cũng hay. Quay giữ mình mới tránh tránh bên đó. Không có tránh đâu, ra tránh mình tránh. Về tránh. Để tránh quay kỷ niệm. Tôm với cua không tôm à. Tết năm nay ăn nhỏ quá, tôm với cua không à. Kêu hải sản. Hải sản Long Vĩnh. Tôm cua khô cá kèo. Khô cá kèo nữa này. Thế vậy chứ lên dùng chợ là cái này là quý nhất đó. Nó ngược lại cho thịt na không quý đó. Quý cái món này quý đó. Có cái món này ở chợ nó cũng có nhưng mà nó đâm đá không. Nó cua gạch không có tươi. Nó quá tươi đâu. Nó thật vậy. Ở đâu cũng có chứ nhưng mà nó không ngon bằng cái thiên nhiên mình lấy lên trực tiếp nè. Nó là quay vô thâu vô nhất quá ngon. Nó bán cái tôm xuống như lần ký 200 200 mấy không á.